con ở thành đô đèn vẫn vẫn xanh đỏ, lòng vẫn nhớ về lối nhỏ thôn quê. Đường đê quanh có chiều nghiêng bóng nắng, thương mẹ tóc trắng lưng còng đứng chờ mong. Nơi bến sông ngày nào con cất bước, nước mắt mẹ hiền rơi thấm ướt vai con. Làm sao con quên được chiều hôm ấy, bên vắng thưa người chỉ còn mẹ đứng trong tàu khuất xa qua voi dình sông dài, gửi thương nhớ lại nơi bãi bồi phù sa. Tình mẹ bao la khi xa rồi con mới biết, tha thiết dạt dào như biển trời chiều mênh mông. Nỗi lòng nhớ thương mẹ già ai có thấu, thân ở đô thành mơ về mái nhà tranh. Mẹ hiền thâu canh chờ mong con xa xứ, cứ mỗi đêm về con nhớ mẹ nhiều thêm.
Mẹ tôi tóc xanh nhuộm bạc tháng ngày, mẹ tôi đau buồn nặng trĩu đôi vai, bao năm nuôi đàn trẻ thơ nhỏ dài, cầu mong con mình có một ngày mai. Mẹ tôi nắng mưa chẳng ngại nhọc nhằn, mẹ tôi mỉm cười nhìn bóng con ngoan, không than không phiền dù lắm hoàn nào, lòng tin con mình xứng thành người dân. Chiều chiều bên liếp liều tranh, mẹ tôi đứng đợi đàn con, trước gió tóc trắng loa xòa, đôi mắt diêu hiền như bề tình lòng người mong ước ngày sau, đàn con xứng thành người dân. Nhưng nay con đã nên người thì nay còn đâu ba mẹ hiền xưa. Chiều nay đốt hương tưởng niệm trước mộ, nhìn khói đau lòng tưởng nhớ năm xưa, cầu ơn sinh thành ngày nào đêm trà, mẹ ơi con nguyện nhớ lời gia đình ta quyến. Kính thưa quý bà con cô bác, mấy ngày qua được sự trách nhiệm của gia đình có chiều cơ sở mời tang gia Phúc Thọ về để làm lễ an táng cho dì ba về nơi an nghỉ cuối cùng. Để đáp lại lòng tin tưởng đó, chùa cơ sở mời tang gia Phúc Thọ có phụng cúng một chương trình báo hiếu phát hoàng để cầu nguyện hương hồn của dì ba được sớm siêu sanh tịnh độ. Kính thưa quý bà con cô bác, vì thời gian chẳng còn bao lâu nữa, chỉ còn trong giây phút ngắn ngủi nữa thôi, khi cổ xe tang từ từ lăn bánh, không biết bao nhiêu mắt tới cổ quan tài, không gắng được dòng lệ thảm. Có câu sanh lão bệnh tử, chung với lòng tạm để khách qua đường dừng lại nghỉ chân. Chú đừng là mất mát của gia đình, chú con chú cha đến đây, nguyện đem lời ca tiếng hát, cầu chú hương hồn của chị ba, được sở siêu diêu nơi miền ngồi Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Mẹ ơi, con nghiêng ngả cõi mẹ.
Phật lớn.
vị tinh thọ giáo chúng phụ tần tác việt sự nam mô nhân từ bi phật tổ giáng truyền ngã pháp gì hoàng quý âm bồ tát đà phật Thank you.
Tại sao không ở nhà cũng giữ mẹ cha mà nhất ngang dám tìm nơi giúp ai đâu? Hay nơi gia quyến có điều chi hữu sự nuôi mau? Sao đã ba năm ba Bye.
Yeah.
ngày qua được sự quan tâm giúp đỡ của bà cô cô bác, chẳng ngại đường xa xa xôi đến đây thắp cho mẹ con những nén hương thơm, cầu nguyện hương hồn mẹ con được sớm siêu sanh tịnh độ. Hôm nay đây chưa lấy tựa của mẫu thân gia quyến, chúng con xin chân thành cảm ơn cơ sở mai táng gia phúc thọ cùng tập thể anh em trong ban nhạc lễ, đội ăn công, đội kèm tay, quý sư thầy. Mấy ngày qua được sự tận tình giúp đỡ của cơ sở mai táng gia phúc thọ giúp đỡ cho gia đình con, nên buổi tang lễ của mẹ con thêm phần tráng nghiêm và long trọng. Và giờ đây các con thành tâm có ba lời này, xin cảm tạ tình thương của bác ông bà đã đến đây chia buồn giúp đỡ cho gia đình con. Tan gia suốt mấy ngày qua anh em chúng con có lầm lỗi điều gì, mong ông bà mong cô bác hãy thương tình mà bỏ lỗi cho chúng con. Ôi đau lòng phận lý tử bi, mẹ ơi mẹ nơi nào. Đã tới với trang này hỡi dân hương, mau mau tỉnh thức mà theo cha về sớm tạm. Này với tình yêu hãy dừng tay lại, tưởng ai thì đó là Bồ Tát ngày đến đây để ra chi, ta khi ngươi hãy trở lại đồng tu mà đó tu luyện tu à. Quán tọa rời khỏi tầm đen thì cũng cho đến cho ngươi vào sớm tán, có đã như lời tiên nhát mà ngày chẳng không nghe. Hãy xem thứ con quỷ ơn sao. Nam mô A Di Đà. Nhằm trước đường sắp xếp màu thất tổ, trước chân lộ chặt tóc lửa sắp tê quốc, về nơi quyền cầu an lập chân chung. Điều Di Đà sẽ tên được từ từ ngài hãy cùng ta đấu hạ chống dương trần đồ hương linh, đưa hương linh về tây quốc phật quốc. Con nói mẹ là của cùng cầu an lành sắp chung các tay để Di Đà sẽ đến được đường tu. A Di Đà hộ sanh hộ tử hộ linh tức hồi đi thầy hóa chứ hộ sanh chú tử chú tử lai sanh tử tử lai tu thiện hồng. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
chiếu sinh tình đầu tâm nghe chữ là Phật hiện toàn thân ngay Nam Mô Quan Cái Bồ Tát Quan Cái Bồ Tát Ma Ma Mô Đại Bi Hội Đường Phật Bồ Tát Ba Thiên Thủ Thiên Nhãn Cô Ngài Đại Bi Tất Tà Ra Đi Nam Mô bà võ thị bé pháp danh Diệu Tâm Quân sanh năm Ất Hợi tử ư ngày 30 tháng 11 năm Đinh Dậu hưởng thọ 84 tuổi. Nhất quỷ thành hồn di linh di nguyện thừa tam bảo lực được bí mật ngôn thử nhật giả kim thời đại lâm pháp hồi sơ thịnh tái thịnh tam thịnh con hồn dĩ giác lâm thọ thử hương qua phổ cúng dường Nam Mô Quan Lai Tập Bồ Tát Nam Mô Quan Lai Tập Bồ Tát Nam Mô Quan Lai Tập Bồ Tát An chủ kiền thiền trà chăm sơ phùng hương linh điểm trà an chủ khởi thân đảnh lễ hương linh nhị bái Nam Mô Cam Lộ Gia Ly tượng y thì niệm chí ngọc phạn tự nhiên lai tan chủ kiền thiền tận đương khúc cung tấn phàm hải tình chồng vợ nhà năm ly biệt nghĩa mẹ con muôn thở nào quên tháng ngày cũng xiết nỗi nhớ thương sớm tối nào quên niềm ái mồ mẹ ơi đây bát cơm đầy nặng ước mong mẹ ơi đây ngọc quế đây lòng đây tình còn động trong nhớ thương đây nghĩa sanh thành chưa trả xong ta chủ kiền thì cận tương cúc cung hiến phàm an chủ thành tâm khởi thân đảnh lễ hương linh nhị bái biến thật quyến thị chân con cần đương gì đồ nam mô tô rô bà gia đắc ca ca ra gia đắc đi ra tô rô bà rô bà ca rô bà ca rô bà quỳ biết thư trong má di hào huyền tương vết gian già chấm nhị tùng đảnh lễ hương linh nhị bái nam mô cam lộ bồ tát mê nam mô cam lộ nam mô đa bà như lai nam mô bà lối như lai nam mô cam lộ như lai nam mô
trên đời này người giàu sang cũng như người nghèo khó. Trời đã ban cho ta cảm ơn trời, dù sống thương đau mai kia chết rồi trở về cát bụi, giàu khó như nhau. Nào ai biết trước số phận ngày sau ông trời sẽ trao. Này nhà lớn lầu vàng son, này lợi danh chức quyền cao sang, có nghĩa gì đâu, sao chắc bền lâu như nước trôi qua cầu. Này lời hứa, này thủy chung, này tình yêu chót lời đầu môi, cũng thế mà thôi, xem mất ngày mai như áng mây cuối trời. Sống trên đời này tựa phù du, có đây rồi lại mất. Cuộc sống mong manh, xin nhắc ai đừng đổi trắng tay đen. Nào người sang giàu, đừng vì tham tiền bỏ nghĩa anh em. Người ơi xin nhớ cát bụi là ta mai này trong. Một ngày
Một ngày tôi xuôi tay nhắm mắt theo chiếc xe tang, hai hàng ngựa trắng đi đầu. Rồi có một ngày, một ngày hồn nhạc tôi tiêu điều, điều đàn và lời ca sâu héo giữa nơi nghĩa trang bao điều hiu. Rồi có một ngày, một ngày em không thương không nhớ, em sẽ quên đi tháng ngày mình sống mong chờ. Thời gian còn lại chỉ là một mộ bia hoang tàn, lạnh lùng sương phủ trắng, véo von côn trùng lắng thở dài. Bạn thân ơi, thôi rồi xa, người yêu ơi, thôi rồi quên. Còn có nhớ, nhớ gọi tên, nhưng thuở đây ân tình nằm dưới đáy chốn mồ sâu, chỉ nghe vang bao niềm đau. Lạnh buốt giá rét từng cơn, rét từng đêm. Rồi có một ngày, một ngày rêu xanh trên bia đá, tim ngắt không gian, mây trời gọi gió mưa nhòa. Mồ vắng đường dài, chẳng còn ai qua lại, chẳng còn nhang còn khói, xót xa cũng buồn tháng ngày trôi. Cho anh khi lũ tràn về, bao nhiêu
dần trôi, tóc mẹ bạc bạc theo thương nhớ. Đêm trăng đã cứa mẹ lặng nghe tiếng các kẻ mà nhớ anh trong lòng. Nay bóng mẹ già còn đâu, anh bảy ngồi nước mắt chưa chan. Lòng bồi hồi nhớ quê già diết, nhớ lời mẹ ru giờ đã xa rồi. Nhớ lời mẹ ru giờ đã xa rồi. Nhớ mẹ ơi con nhớ, tiếng mẹ gọi tên con. Canh bầu nấu với cà trê, phải chỉ có thằng bảy về ăn món này. Lời mẹ như tiếng ru khóm mía sao hè. Nhớ giờ đây con nhớ, tháng ngày mẹ bên con. Sen hồng dần thắm màu sen, mẹ ơi con nhớ công ơn biển trời. Chiều nay mưa rớt sao hè, ngồi đây anh bấy nhớ mẹ. Trần Thị Kim Ngân, Nguyễn Thanh Hùng, Trần Hoàng Thanh, Nguyễn Thị Hồng Nga, Nguyễn Phước Nga, Phạm Minh Cường, Dương Thị Kim, Nguyễn Phước Thành, Trần Quảng Lâm, Đặng Nguyễn Thành Tâm, Nguyễn Thị Kim Tiền, Trần Hoàng Cẩm Liên, Nghiệp cùng Tăng Gia, Dương Nguyễn Thiết Lễ, Cúng Tụng Kinh Chú, Hạ Nguyệt, Cục Gì Kỳ Siêu Quá Giảng, Hương Linh Tánh Bà, Võ Thị Bé, Thọ Tam Quy, Ngũ Giới Pháp Danh Diệu Tâm, mừng sanh năm Ất Thời Tử Ư ngày 30 tháng 11 năm Đinh Dậu, hưởng thọ 84 tuổi. Nguyện hương linh thừa tam bảo lực, quy chí án tiền tính pháp, nghe kinh tóc thoát ca bà siêu sinh tịnh độ. Hậu kỳ an can gia hiếu quyến thân tâm an lạc, phước ký trang nghiêm sở nguyện tùy tâm các tường như ý. Bổ nguyện âm siêu dương thối pháp giới chúng sanh, tình giữ vô tình tề thành Phật đạo. Nam mô A Di Đà Phật. Bái thank you.
Biết về ngày mai sau, hay
ngày dành cho nhau bao nhiêu niềm vui đáng có, không ganh ghét hận thù, chẳng gian dối lòng lừa, vì kiếp người sẽ vội qua. Người ơi hãy nhớ ta là cát bụi, sẽ về cát bụi thì xin đừng toan tính thiệt hơn. Đời như thoáng mơ, được mắt ta đâu ngờ, hỏi ai có bao giờ không trở về cát bụi đâu. Cuộc đời là bao, hãy mến thương nhau với bằng tất cả con